Trong tuần, nhiều tin tức liên quan đến Biển Đông đã thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận, như Tổng thống Nga nêu lập trường về Biển Đông, Mỹ lên tiếng quan ngại về các hành động đe dọa và gây áp lực lên các nước láng giềng của Trung Quốc tiếp tục tiến hành các hoạt động khoa học trên biển. Sau đây là những thông tin chi tiết. Thông tin về ngoại giao pháp lý quốc tế, ngày 12 tháng 10, phát biểu trước báo giới, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho rằng Trung Quốc đã đẩy mạnh các nỗ lực nhằm đe dọa và gây áp lực với Đài Loan cũng như các đồng minh và đối tác khác của Mỹ, bao gồm việc gia tăng các hoạt động quân sự được tiến hành ở gần Đài Loan, Biển Hoa Đông và Biển Đông, gây mất ổn định và làm tăng nguy cơ tính toán sai lầm. Liên quan đến sự cố tàu ngầm tấn công hạt nhân USS của Mỹ và phải một vật thể không xác định khi đang ở Biển Đông, ông Kirby đã bác bỏ cáo buộc của phía Trung Quốc, cho rằng Mỹ đang tìm cách che đậy thông tin chi tiết vụ việc. Phản ứng trước các phát biểu của ông John Kirby, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên và người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Đàm Khắc Phi ngày 14 tháng 10 đã chỉ trích những cáo buộc của ông Kirby, cho rằng Mỹ đang muốn chia rẽ Trung Quốc và các nước liên quan, khẳng định Mỹ mới là kẻ gây rối. Cũng trong ngày 12 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishamuddin Hussein phát biểu trước Quốc hội rằng Malaysia mong muốn các nước Đông Nam Á có thể đạt được đồng thuận rõ ràng về thỏa thuận an ninh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mang tên AUKUS giữa Anh, Úc và Mỹ, khẳng định mục tiêu cuối cùng của các nước vẫn là đảm bảo ổn định khu vực. Liên quan đến thỏa thuận này, tại một hội thảo trực tuyến gần đây do Viện Lowy của Úc tổ chức, Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Teodoro Locsin cho rằng thỏa thuận AUKUS sẽ tăng thêm tính răn đe ở khu vực. Ngày 13 tháng 10, tại tuần lễ Năng lượng Nga 2021 tại thủ đô Moscow, Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nêu quan điểm về vấn đề Biển Đông, rằng cần tạo cơ hội cho tất cả các nước trong khu vực giải quyết mọi tranh chấp phát sinh trên cơ sở các quy định của luật pháp quốc tế, không có sự can thiệp của các cường quốc ngoài khu vực. Từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 10, Indonesia đã tổ chức Hội thảo Biển Đông lần thứ 30 theo hình thức trực tuyến kết hợp trực tiếp. Trong 2 ngày diễn ra hội thảo, các đại biểu chia sẻ kinh nghiệm và thảo luận về nhiều vấn đề cùng quan tâm, bao gồm tác động, thích ứng và các chính sách về biến đổi khí hậu, tác động của nước biển dâng đối với các cộng đồng ven biển ở khu vực Biển Đông. Trên thực địa, ngày 12 tháng 10, phát biểu trên tàu Hải quân Hoàng gia Anh HMS Queen Elizabeth khi đang cập cảng Singapore, Tham mưu trưởng Không quân Anh Mike Whiston cho biết Anh đang lên kế hoạch tăng cường hiện diện ở Biển Đông cũng như khu vực Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Theo nhóm nghiên cứu thuộc sáng kiến Minh bạch hàng hải châu Á, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, việc xây dựng vẫn đang tiếp tục tại căn cứ Hải quân Diem, Campuchia, trong bối cảnh có nhiều lo ngại cho rằng các cơ sở mới này nhằm tạo điều kiện cho sự hiện diện quân sự của Trung Quốc ở Campuchia. Người phát ngôn Đại sứ quán Mỹ tại Phnom Penh, Campuchia, Chuck Rosemeyer cho rằng việc chính phủ Campuchia đã không minh bạch về dự án này cũng như vai trò của quân đội Trung Quốc ở đây đã gây lo ngại về mục đích sử dụng cơ sở hải quân. Ông đồng thời nhấn mạnh bất kỳ sự hiện diện quân sự nào của nước ngoài tại Diem là vi phạm hiến pháp của Campuchia, gây tổn hại đến an ninh khu vực. Trước các cáo buộc này, người phát ngôn chính phủ Campuchia Phayisiphan khẳng định Campuchia hoàn toàn có khả năng tự phát triển căn cứ Diem và sẽ không cho phép bất kỳ quốc gia nước ngoài nào đặt cơ sở quân sự trên lãnh thổ của mình. Như Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã nhiều lần tuyên bố. Ông nói thêm, đối với việc phát triển công trình căn cứ Diem, chúng tôi hoan nghênh sự hỗ trợ của bất cứ quốc gia nào, kể cả Mỹ hay Trung Quốc. Theo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, mới đây, các nhà khoa học Trung Quốc cho biết đã tiến hành thử nghiệm một thiết bị theo dõi ở Biển Đông có khả năng phát hiện những dòng chảy dưới nước có thể gây nguy hiểm cho tàu ngầm. Những thông tin nổi bật trong nước tuần qua, ngày 15 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có bài phát biểu ghi hình tại diễn đàn lần thứ 4 tuần lễ năng lượng Nga. Thủ tướng cho biết Việt Nam luôn trân trọng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp với Liên bang Nga, trong đó hợp tác năng lượng rất hiệu quả giữa hai nước trong nhiều thập kỷ qua, khẳng định hợp tác dầu khí là một trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Nga với nhiều liên doanh và dự án đang tiếp tục hoạt động hiệu quả tại hai nước. Ngày 12 tháng 10, tại phiên họp toàn thể về pháp quyền ở cấp độ quốc gia và quốc tế do Ủy ban Pháp lý, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76 tổ chức,
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh vai trò của Biển Đông đối với khu vực và thế giới, đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc trước các diễn biến phức tạp gần đây ở Biển Đông. Đại sứ kêu gọi tất cả các nước liên quan tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, thúc đẩy xây dựng lòng tin, kiềm chế các hành động đơn phương, làm gia tăng căng thẳng trên biển, giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với Hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982, tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý, chính trị và tuân thủ các quy định của UNCLOS 1982 trong xác định các yêu sách biển. Được sự ủy quyền của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Đại sứ Lê Thị Tuyết Mai, trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, Thụy Sĩ đã dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự cuộc họp cấp cao kỷ niệm 60 năm thành lập phong trào không liên kết được tổ chức trong 2 ngày 11 và 12 tháng 10 tại thủ đô Belgrade, Serbia. Tại cuộc họp, đại sứ nhấn mạnh vai trò của ASEAN trong việc duy trì và thúc đẩy an ninh khu vực, nhấn mạnh Việt Nam luôn đề cao các mục tiêu và nguyên tắc của phong trào trong việc thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển bền vững, việc giữ gìn an ninh và an toàn hàng hải ở Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982. Ngày 14 tháng 10 đã diễn ra đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam-Indonesia lần thứ 2 theo hình thức trực tuyến, dưới sự đồng chủ trì của Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và Trung tướng Doni Ermawan Tofanto, Tổng thư ký Bộ Quốc phòng Indonesia. Về vấn đề Biển Đông, hai bên nhấn mạnh việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982.